All right, class. Okay, class IELTS 40. We are going to correct 3 essays today for Miss Yeo, Mr. Phúc, and Miss Thuận. And we are working on Cambridge 12, Test 1, Writing Test 1. We have bar chart today. Nay sẽ sửa bài Writing K12 Test 1, Writing Test 1 dạng mà biểu đồ cột các bạn lớp IELTS 40 của mình. Now, the bar chart below shows the percentage of Australian men and women in different age groups who did regular physical activity in 2010. Thì cái biểu đồ cột bên dưới này nó chỉ được cái tỷ lệ phần trăm của những người nam và nữ ở nước Úc ở nhiều nhóm tuổi khác nhau mà những người này đã làm những hoạt động thể chất đều đặn vào năm 2010. So of course, this is the past as well. So you have to use past tense in the whole essay. Đương nhiên là nguyên cả bài mình sẽ phải viết ở quá khứ trừ cái mở bài mà thôi. Except from, of course, the opening. You can write in the tense of the essay title, which is present tense. Now, this one is percentage of Australian men and women doing regular physical activity 2010, and you have age groups here. Đây là những nhóm tuổi nè. 15 to 24, 24 to 35 to 34, and so on, you know. And this is male and female, nam và nữ, và những nhóm tuổi. Okay, let's see how well Mr. Phúc is doing this exercise now. The bar chart compares the proportion of Australians in both genders and various age groups. We'll exercise regularly. Okay. Okay, 2010. Okay, it looks good. High percentages of female did. Những tỷ lệ phần trăm cao hơn của những người nữ. Overall higher percentages of female did males in that year. Trong năm đó, in that year. Wow. Say what? Interesting why you say this one, you know. I mean, it's not wrong either. Nó cũng không sai nữa. I think 52. Okay, well maybe like I think maybe together like this is better. Of 15 to 24-year-old male in this sport. There's no sport, it's just physical activity. Nó chẳng có môn thể thao nào cả, nó chỉ là hoạt động thể chất thôi chứ chẳng phải thể thao gì cả nha. So if you use the word sport, it's not appropriate in this case. Nó không phù hợp nha. You can just say in this, trong điều này. Because this here stands for physical activities. Chỉ cần dùng chữ this ở đây để thay thế cho cái physical activity ở đây thôi. Không cần phải this gì hết. What's highest? The highest. Thiếu cái này nè, không được nha. Was the highest among 6 age brackets. Nhóm này của nam trong cái điều này đã là cao nhất trong 6 cái khung nhóm tuổi, 6 age brackets. The large figure of female was recorded. In the 45 to 34 age groups. You don't have to write like this, you can just write like this, you know. Okay, good enough. Cái điểm cao nhất, điểm thấp nhất, something like that. You mentioned like, okay, here it's like highest for males. Yeah, this one is highest for male. No, it's not the highest for male, is it?
Yeah, it's the highest for male. And this one is the highest for female. Okay, good. Có thể nêu những điểm cao cao nhất dành cho cả hai giới. Okay. Okay, regarding people age, let's see how many words this one. 171. 171 is good enough. Regarding people age something. Nguyên cái đống này nó không tính như chủ ngữ được nha. Xem xét con người độ tuổi 15 đến 24. Oh yeah, cái đống này mới không tính làm chủ ngữ được. This whole thing cannot be used as a subject, but here you have a comma, so this one can be used as a subject. Good. Mình có phẩy ở đây thì cái chỗ này, cái đống này nó mới tính và làm như là chủ ngữ mới được nha. Như chủ ngữ được. So 52.8% of males took up regular physical activity and Here you do not have to mention this is 5.1% higher than that of female in that year. You don't have to mention that in that year because here in this sentence you mentioned 2010 only. So people understand that it's 2.1% higher than that of females in 2010. Trong câu này mình không cần thiết phải ghi là 5.1% cao hơn nữ trong cái năm đó, tại vì trong nguyên cả một cái câu này nó chỉ có một cái năm duy nhất à. Người ta hiểu, người ta tự hiểu. While the former decrease with the former here means like males, okay, of this age. Cái trước đó tức là males ở độ tuổi 15 đến 24 nè. Decrease with age to when they reach the latter here means female physical activity. Cái sau đó chính là cái lượng mà của female. Showed a marginal increase. Nó chỉ ra được một cái sự gia tăng ở bề mặt, giống như là ở ngoài rìa thôi. A marginal increase to Once again, here in this sentence, you do not need to say that increase to this number by this age group, because in this sentence, this is the only age group that you talk about, so people understand that this is the latter show a marginal increase to 52.5% when they reach 38 to 44 years old. Trong cái câu này một lần nữa mình chỉ nói một cái nhóm tuổi duy nhất thôi, cho nên người ta sẽ đọc, sẽ hiểu được con số này là tương xứng với nhóm tuổi này. Okay. Okay. When people grow older. Okay. Nhìn cái này là nó sẽ suy ra được một cái xu hướng rồi nè. This is a trend. You can see it. Very good. Very good. When people grow older, khi con người ta trở nên già hơn. Physical activity became quite popular among females. Attracting, okay. Okay, hai nhóm tuổi này in these two age groups. If you say people alone, you mean like both sexes. Nếu mình nói people không, người ta sẽ hiểu là cả hai giới. The figure for males were much lower. Nhưng mà mình nên nói là cái figure for male này nó nằm ở cái nhóm tuổi mà mình nêu ra ở đây đi.
thì là trong câu này nên có cái chữ in in those, trong những cái đó, tức là những nhóm tuổi đó đó. In those here stand for those age groups, you know. In those, the figures for male were much lower. Moment, 4 năm. Right, but here you said people in general. Interesting. No. Here you mentioned female, right? So it means people here stand for female only. Chỗ này mình nêu là ở cái cục female, thì cái chỗ này 53% là của female. Alright. Okay, got it. Okay. Nhưng mà nhớ là đằng trước cái respectively phải có phẩy, xong rồi cắt ra, xong rồi respectively nha. Remember, if you use respectively, there should be a comma, space, respectively. Phải có phẩy, khoảng cách, rồi mới respectively nhé. But if you say these numbers and respectively, it means that you are trying to talk about these age groups also. Mình dùng cái tương xứng này người ta sẽ hiểu được là nó tương xứng với cái gì, và hai cái nhóm tuổi bên trên này mình đã nói đến. Nhưng mà mình nên có một cái từ nối như vậy để mà kết nối ý giữa hai câu. You need like a linking words or linking device or whatever that links the idea of this sentence with this idea here. A striking feature is the participation of male, female, age 65. Cái câu này gặp vấn đề về ngữ pháp nha. There's a grammar problem here. Who can see what problem it has? Phúc, do you see the problem with grammar here? Có vấn đề gì ngữ pháp ở đây, Phúc? You turn off your microphone. How could I hear you? Come on. Ở cái trên là feature is, ở dưới là over words. Sẽ thầy. Cái chỗ này ở striking feature là chủ ngữ chính nè. Main subject. Is the main verb. The participation of male, female, age over something is the object. Cái này là tân ngữ nè. Thì tại sao có một cái động từ chính ở đây nữa? Why would there be a new verb here? So a striking feature is the participation of male and female age 65 and over, which was nearly equal. Mình phải có một cái mở ra một cái mệnh đề quan hệ ở đây, phải dùng một cái đại từ quan hệ. We need to open a new relative clause here, and you need a relative pronoun. Which was nearly equal. At roughly 47% each. Một cái feature, một cái điều mà đáng chú ý, giống như đập mắt người ta. A striking feature is something that is striking, like you can see clearly. Okay, it looks okay, I think. And you're trying to use like more complex structures, yes. Okay, it looks okay, I think. Maybe able to, I think, get to band 7, I think. Có thể sẽ lên được band 7, I think. Maybe 6.5 to 7, okay? I'm not so sure exactly, okay? Could be band 7.
But you make mistakes with these kind of things, I think. It might lower your score a little bit. And then the lack of linking words and devices, and then the grammar problem here. Well, you should be more careful. You should have been more careful, you know. Okay, Miss Thuận, please. Your turn now. Who were in the habit of exercising frequently. It's demonstrated in the figure, okay? From a broad perspective, từ một cách nhìn nhận chung, rộng khắp. From a broad perspective, in the first column. Cái cột đầu tiên là cột nào? Nó là hai cái cột đầu tiên mới đúng nha. I think it's actually the first two columns actually. See. The first two columns, males apparently tended to have, có xu hướng to have more regular training than that of female. More regular training, có sự huấn luyện thường xuyên hơn ha. Đúng hơn phải là có một cái sự mà đảo chiều trong tỷ lệ phần trăm của hai giới trong 4 cột tiếp theo mới đúng nha. Tại vì sự đảo chiều trong tỷ lệ phần trăm của phụ nữ nó nghe không hợp lý. Nó phải là đảo chiều giữa hai cái gì, nam và nữ mới đúng. There should be a reverse in the difference in between the sexes, you know. Know what I mean, Miss Thuận? Yeah. It doesn't make sense here, so there's a logic problem. There was a reverse in the percentage of both sexes. In the next four columns, in which those who ages. Với những cái người mà có độ tuổi, đúng mà dùng whose là chính xác á. If you use whose here, it's actually correct. In which for those whose age were from 25 to 64. Nguyên cái đống này nó bắt đầu bằng in which gì đó. Nó bắt đầu bằng một cái giống như là in which như này, nó không dùng như là đò chủ ngữ được nha. The whole thing here, I don't think you can use it as a subject. So maybe just comma and they maintain a high rate of physical activity. Phải họ giữ vững một cái mức độ cao về hoạt động thể chất. Các bạn có dính cái vụ mà liên quan đến grammar văn phạm này hoài luôn á. You will encounter this kind of grammar problem as always. Remember, nếu mà nó bắt đầu bằng một cái cụm gì đó, nó bắt đầu bằng một cái giới từ như thế này, thường á nó sẽ không thể nào được coi như là một cái chủ ngữ được nha. So just remember that some kind of phrases, some kind of clause of phrases that start with a preposition like this, you cannot use it as a subject. Be careful. Mà trong đó những người ở độ tuổi từ 25 đến 64 giữ vững cái gì đó. Mà trong đó những người có độ tuổi từ 25 đến 64 phải họ giữ vững mới đúng nha. They maintain a high rate of physical activity. Be careful with this one. Cái này là cái lỗi mà rất là hay gặp luôn á. This is a very common problem. Grammar problem.
Firstly, in a group of 15 to 24 years of age. Man distinctively reach its peak. Đàn ông đã xác định rõ ràng luôn, đạt được cái đỉnh cao của nó. What? It's. Are you sure? Em thấy là cao nhất trong những cái năm mà đàn ông tập thể dục. No. What I mean now is man is plural, but why you use it's here as singular? Cái này số nhiều, tại sao em lại dùng it's ở đây? Tại em tính nói là cái đỉnh đó. No, I think their peak. Đàn ông đã đạt được một cách rất là rõ ràng cái đỉnh cao của họ. Distinctively reach their peak actually. Trong khi tỷ lệ cho nữ. You don't have to repeat the word physical habit, physical exercise, whatever, you know, because here in the whole essay we only talk about physical activity or whatever. Mình không cần phải lặp lại mấy cái trong hoạt động thể chất cái gì cả, tại vì nguyên cả cái bài này mình nói về một hoạt động thể chất thôi mà. Sự thay đổi đáng kể nhất trong 4% của males có lứa tuổi từ 35 đến 44. You don't even have to mention like a decrease in what, because the whole essay here, task one, the whole task one here talk about physical activity, regular exercise, physical activity, whatever. You don't have to do this. Show a decrease, people understand what decrease. Chỉ cần nói là một cái sự giảm là người ta biết là cái sự giảm về cái gì rồi. Trời, cái bài này có nói một thứ nhất thôi, hoạt động thể chất. At about, okay. Okay. Were physically active when compared to their male counterpart. Nó là hoạt động thể chất nhiều hơn mới đúng. It's actually were more physically active. It's better. It's better to compare it like this. More physically active than men. Tốt hơn hết là nên so sánh theo kiểu là họ hoạt động thể chất nhiều hơn nam. Tại vì sao? Cái nhóm nam cũng hoạt động thể chất mà. Cả nhóm nữ cũng hoạt động thể chất. Nhưng mà nhóm này nhiều hơn, không có nói rõ. Of course, both sexes both sexes are physically active, but who is more physically active? You need to mention that. The male counterpart, đúng rồi, dùng counterpart này đúng rồi đó. Phần đối nghịch, phần đối trọng của họ là nam. Very good. Varying over, biến thiên trên 52%, varying over 50%. Cái này là không cần thiết. You see, this is not necessary again. Quá dư thừa. Additionally, in the age of 65 and over groups, interception, một sự mà interception là cái sự mà giao thoa nhau của hai giới. With roughly evenly.
Mình chỉ cần nói 47 cho từng cái, tức là đương nhiên nó bằng nhau rồi. If you say 47% for each one, it means of course they are even, they are equal to each other. You do not need this one, you know. Dư thừa quá nhiều, you see. Dư thừa là bị trừ điểm á, phải không nào? Dạ. If you have too many redundant parts that is not necessary, it's also your grade will go down as well. But here, how many words is this essay? Too much. 198 is actually more than enough. Much more than enough. Quá nhiều. Để coi con giảm được cái gì nữa không. Is there anything else I can cut? Oh, well, I think it's good enough. But I believe this one is only about 6.5 only. Because there's so many redundant things you shouldn't even have, you know. Có quá nhiều cái mà nó không cần thiết nó nằm đây. Để làm cái gì? Okay, Miss Diệu, your turn now. You should be excited. Oh. I hope so. You hope so. You know, Women's Day is coming. The 8th is Women's Day. Wow. I should play a piano cover of a song of women. Không tính đến cái age group thì sao? Irrespective of the age group, women tend to engage in... Cái chuyện này nó diễn ra trong quá khứ nha. This one happened in the past because the women, they tended to engage in physical activity. This one happened in the past. You have to understand that. Engage in physical sports. Ủa, thể thao nào mà không có liên quan thể chất? Có thể thao Actually, liên if quan. it's called a sport, of course it must be physical. Unless it's an e-sport, you know. Trừ trường hợp là thể thao điện tử đi. So this one is redundant, you see. But doing physical activity doesn't mean doing sport. Be careful. They can just go to the gym. That is not a sport. So I think class, if you use the word sport here to replace physical activity, it's wrong. Nếu người ta đi cái phòng gym, người ta hoạt động thể chất thôi, người ta không chơi đá banh, không chơi gì, không chơi thể thao gì hết, người ta đi phòng gym thôi, nó cũng là physical activity. Cho nên thay cái chữ sport bằng cái chữ physical activity hoặc ngược lại là sai. Cho nên cẩn thận cái lúc paraphrase nha mọi người. Careful what you are paraphrasing for. More regularly than men. Chữ này thôi. This is exception. Very good. Very good. Cấu trúc lạ nhỉ? String structure. It is the youngest group. Nó chính là cái nhóm tuổi trẻ nhất. It is the youngest group. String structure. If you use it clause, it's actually used for emphasis. Nó dùng là nhấn mạnh, nó dùng it như này. Em nhấn mạnh cái youngest group hay bởi vì Yep, you want to emphasize youngest group. Woman 47. Ok, cái này là 47,7% của phụ nữ. Ok, ví dụ sở hữu cách như vậy.
You use apostrophe s here because this one belong to women. Okay. Good. Quá khá là sáng tạo đấy. It's actually quite creative to use this structure. This was also the highest percentage of men exercising daily across all age group. Tái khẳng định, confirming, you basically reassuring something. Hả? Một cái sự mà e dè trong số lượng. Sự dao động thôi. Reluctance. Careful. Sự e dè tức là sự không có muốn làm gì đó, e dè. Em ghi nhầm, em nhớ nhầm từ nào khác. But there is no nhầm rồi, em nhầm từ rồi. I think you are using the wrong word. It should be a fluctuation. Oh yeah, not fluctuation. Sự dao đó, sự mà giống như là lên xuống thất thường. Like fluctuation is like dao động, yeah, like fluctuation. Go up down. It's like there was a fluctuation in number of the numbers in the groups from. Wait, 25 to 65 is a fluctuation. Going down, going up again, up, down. Cũng hơi có dao động thiệt. It's actually a bit of fluctuation, I agree. Thật sự dao động thiệt chứ. Mặc dù có cái này thì có cái kia. Chưa bao giờ nó đã vượt qua 50%. Never exceeded 50% in the year 2010. Thật sự in the year 2010 không cần thiết lắm. It's not necessary. This last part isn't that necessary actually. Conversely, điều ngược lại nè. Barely change, ít khi nào thay đổi. 54 to 64. I think you can say that barely change from the 45 to 64 actually is more correct. Mình nói là nó ít khi nào thay đổi từ cái khúc mà 35 cho đến 64 thì đúng hơn á. I think this part is barely changed from these three age groups, 35 to 64. It's better that way, I think. 35 đến 64 mới đúng nha. Careful. Moment, I think. Oh, sorry. I think I made a mistake. Cái này là 35 64 mới đúng. It's 35 to 64, yeah. Before decreasing slightly. No, I think this sentence not that too long. It's not that long, I think. It's okay. In the oldest group, which was similar to the figure of man at mà giống với lại cái con số dành cho đàn ông ở 46,7. Ok. Có nhiều sự so sánh rất là tốt luôn á. It's a lot of comparison here. I can see that. Very good.
Last but not least, the difference between male and female figures was the highest. Careful. Yeah. Was the highest in the. Mình có nói về một cái sự khác biệt lớn nữa, cái nhỏ nhất và lớn nhất, cái margin đó 13% lận. So khác biệt 13% lận. Like the difference of 13% in a 35 to 44. Okay, very good. You mentioned the discrepancy or the difference here. Very good. Đó, bạn có nhìn được cái sự khác biệt này, đúng rồi, giữa hai giới trong cái khúc này. Very good. I think, yeah, I think even though there are some problems here and there, Miss Yeo's essays seems to have used a lot of structures and comparisons that is quite complex. So I think you might get to band 7. This, of course, despite some inappropriacy in the word usage, yeah. But I think generally it could get to band 7. Mặc dù bài của Diệu là nhìn chung là có một vài chỗ, vài từ không hợp lý cho lắm, nhưng mà Diệu đã dùng nhiều cách nói so sánh rất là tốt luôn, và so sánh phức tạp hơn, những cấu trúc phức tạp hơn. Nhìn chung á thì nó thể hiện được một cái sự mà nhìn nhận về logic khá tốt, cho nên thầy nghĩ có thể lên được 7. Generally, I think your essay showed like you can reach a more complex level of understanding of a language and how to use it. So I think it could get to band 7, I think. Thank you. But I'm not so sure, okay? It is debatable between like different examiners, okay? Nó vẫn còn là một cái điều mà tranh luận giữa các examiner nha. Chứ không phải lúc nào cũng đúng đó nha. It's like, you know, because when you do writing, at least 2 examiners will give you a score, right? And if between them the difference is more than 0.5, there will be a third examiner coming in, and then they will give you a score, and then all 3 examiners will take an average of their score, and that's your final score. Thì đương nhiên lúc mà chấm điểm á, thực sự chấm writing thì đương nhiên phải có 2 người nha. Nhưng mà nếu mà sự khác biệt giữa điểm số với 2 người mà hơn 0.5, người ta sẽ đưa một người thứ 3 vô, xong rồi chấm điểm tiếp, xong rồi lấy số 3 người đó, lấy 3 cái điểm của 3 người đó cộng lại chia 3, nó mới ra được điểm cuối cùng của em. Okay, so oh well, it's actually quite good, I think. Any question, class? You have any question? Sure about that? Okay, so I think we should go on and do speaking now, because we have an hour left. This deadline is how much? It's Saturday. Moment. It's Saturday the 11th March. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.